Aujourd'hui, vue sur terre, Hôm regarde vers nay, l'infini, hướng về khoảng vô vers tận, une Égypte xa khỏi những lối mòn tại Ai Cập. La plus grande partie Phần lớn đất nước này là sa mạc với nhiều đặc điểm khác nhau. Ceux qui vont Những con người sortir chúng ta de sẽ ville gặp gỡ ont đã lựa choisi chọn de cuộc vivre sống của dans mình ces tại đây, espaces démesurés. trong không gian rộng lớn này. Mansour est un enfant des Bác sĩ oasis. Mansour là một người con của ốc đảo. Ce jeune Tại vétérinaire Baria, répond à toutes les bác sĩ thú demandes, y trẻ tuổi này chăm sóc cho toàn bộ gia súc của những người chủ trang trại nhỏ. un personnage Anh đã trở essentiel thành de một la người vie quan locale. trọng trong cộng đồng địa phương. Yuil est ingénieur en Julie là một civil. kiến trúc sư. Il a quitté Anh từ bỏ công việc kiến trúc sư để trở thành một thầy tu và gia nhập vào một trong những tu viện ở thung lũng Wadi Lachun. Tu viện đã duy trì những truyền thống của đạo Cơ Đốc trên sa mạc suốt 16 thế kỷ qua. Et des moines du désert. Fenouil est un Fenouil navigateur du sable. là một nhà hàng hải trên cát. Trong hơn 30 năm, người đàn ông đến từ Pháp đã thám hiểm vùng đất rộng lớn này. Di chuyển trên sa mạc với ông cũng giống như việc bắt đầu của hành trình khám phá những cảnh quan tuyệt đẹp. Tôi say mê những cảnh đẹp này không biết chán, cảm giác mới lạ như đang quay trở lại điểm khởi đầu của thế giới. Tôi cảm thấy bản thân mình được tái sinh. Khó có ai không cảm thấy xúc động khi đứng trước những cồn cát chảy trên sa mạc. Sahara trong tiếng Ả Rập không có nghĩa một khu vực hay một lãnh thổ, mà đơn giản chỉ là sa mạc lớn. Cũng như từ đại dương, không phải tên gọi cho một vùng biển cụ thể nào. Từ bờ sông Nin đến bờ Đại Tây Dương, sa mạc đặc biệt này được gọi bằng nhiều tên khác nhau, trải dọc một vùng rộng lớn của Bắc Phi. Sa mạc bao phủ 2/3 lãnh thổ Ai Cập, lên tới tận biên giới nước Libya. Với cái tên sa mạc phía Tây, trước đó là sa mạc Libya và là một trong những sa mạc khô cằn nhất thế giới. Người Ai Cập cổ coi sa mạc này là vương quốc của quỷ dữ. Tuy nhiên, giữa đại dương của khoáng chất này, những quần đảo phủ đầy cây xanh vẫn kiên cường trước sự tấn công dữ dội của những cơn sóng cát. 5 ốc đảo trên sa mạc phía Tây là những đảo trú ẩn, nơi mà sự sống của các loài sinh vật có thể chiến thắng hoàn cảnh khí hậu khắc nghiệt. Sinh sống trên một ốc đảo đồng nghĩa với làm việc cùng đất đai, nông nghiệp, thương mại và những buổi cầu nguyện tạo nên giai điệu của cuộc sống. Mọi người ra đồng làm việc mỗi sáng cùng nhau. Họ trồng trọt theo cách mà tổ tiên họ đã làm. Một hành trình đã được định sẵn cho những người đàn ông và phụ nữ nơi đây, và họ sống theo hành trình đó không phải vì cam chịu mà vì tôn trọng truyền thống. Con bò ăn khỏe chứ? Vâng. Nó vẫn ăn tốt chứ? Elle mange comme d'habitude. Vâng, không có vấn đề gì cả. Oui, sans problème. Elle est enceinte. Nó đang có thai phải không? Vâng, được 3 tháng rồi. Tại ngôi làng Baguite trên ốc đảo Baria, mọi người đều biết đến bác sĩ Mansour. Ông cũng xuất thân từ Baria và là bác sĩ thú y duy nhất của thị trấn. Đối với những người nông dân chăn nuôi tại đây, bác sĩ Mansour quả là một cứu tinh được Thượng Đế cử đến. Ici, tout le monde aime bien le vétérinaire. Mọi người ở đây đều yêu quý bác sĩ thú y, Je suis à leur bởi service tôi et au luôn sẵn service de sàng leurs giúp đỡ bêtes. họ chăm Les sóc những animaux, gia c'est súc leur của họ. gagne-pain. Et ils sont autant inquiets pour la Chăn santé nuôi de gia leurs súc là bêtes kế que sinh pour la nhai santé của de những người leurs nông bêtes. dân, nên họ lo lắng cho sức khỏe của chúng như chính con mình vậy. J'ai fait mes études Sau au khi hoàn Caire thành việc et học của après, mình ở j'ai Cairo, essayé de travailler tôi đã là-bas. cố gắng kiếm việc làm On tại m'a đây. proposé que des postes Tôi dans nhận les được những lời sociétés mời từ các công ty Ça dược phẩm. m'intéressait pas. Tôi không hề thấy hứng thú với những công việc đó. Dans les oasis, tous les gens ont des Tại troupeaux. ốc đảo này, mọi người đều có vật nuôi của mình. Vì thế, tại đây có nhiều việc để làm hơn. Dans les banlieues du Caire Thật lạ que dans là les oasis. số bác sĩ thú y ở vùng ngoại ô của Tandis, Cairo il y a une nhiều vraie hơn trên ốc dimension đảo humaine. rất nhiều. Et ce n'est pas surpeuplé. Dân số tại đây khá thưa Je suis le thớt. deuxième vétérinaire Tôi là bác originaire sĩ des thú y oasis. thứ hai xuất thân từ ốc đảo này. Je suis un enfant des oasis. Tôi là một người con của ốc đảo.
Nhà sử học Ai Cập cổ đại Herodot gọi những ốc đảo này là những hòn đảo ban phước lành. Trong hơn 8.000 năm, 5 ốc đảo này là những vùng đất được trồng trọt và bảo vệ. Tách biệt với thế giới bên ngoài, những người Siouxes trên ốc đảo Siwa từng sống trong một thị trấn được xây từ đất bùn mang tên thành phố bùn. Một loạt những trận mưa bão xối xả ngay giữa trung tâm sa mạc đã phá hủy thành phố, chỉ còn lại một đống đổ nát. Trong 4 năm, từ năm 1926 đến năm 1930, thành phố Charlie đã hoàn toàn bị phá hủy. Cư dân của ốc đảo không còn nơi nào khác để đi, nên họ xây dựng một thành phố khác ngay cạnh đó, và cuộc sống lại tiếp diễn. الو والله المشكله في يعني نبدا بكره يا يوم السبت معلش هاي تعال بص يا دكتور، بص الحاله مدي قد ايه؟ كل 20 يوم على حوالي Il faut faire un traitement Cách điều par trị tốt nhất là injection, c'est tiêm. la meilleure solution. Bạn cần phải tiêm cho con vật này trong vài ngày. Administrer 3 doses et les répartir sur plusieurs jours. Tôi sẽ quay trở lại sớm nhất có thể để khám Possible, lại, je vais revenir giống như pour les những con lạc occulter đà tous, của comme je Sami. l'ai fait pour le chameau de Sami. Il faut vraiment Cần soigner phải les chăm bêtes sóc những malades con tous vật les nuôi jours bị bệnh pendant hàng un ngày mois. liên tục Après, trong tu một seras tháng. tranquille une bonne Sau fois đó, pour toutes. bạn sẽ không phải lo lắng gì nữa. شكرا السلام عليكم. Bonjour, comment ça Xin va? chào, bạn vẫn khỏe chứ? Tôi vẫn khỏe. معنا طبعا ده Ce monsieur, c'est Đây là Saïd Saïd Chenousi. ingénieur Anh là một agronome, kỹ sư nông nghiệp và là chuyên gia tốt nhất về cây trà là trên toàn ốc đảo. Allez, bon courage. Chúc may mắn. ربنا يسلمك ماشي. Nhà văn, nhà thơ Paulo Coelho chiêm nghiệm, có lẽ ông trời tạo nên sa mạc để con người biết trân trọng những cây trà là. Có hơn 1.500.000 gốc trà là trên ốc đảo Baria. Những cây trà là sản phẩm hàng đầu của ốc đảo. Tại đây, người ta tin rằng cây trà là được ban tặng vẻ duyên dáng siêu phàm đặc biệt và người ta tận tình chăm sóc loài cây huyền thoại này. Có lẽ cây trà là giống như một người phụ nữ. Một người phụ nữ có khả năng sinh sản đến tuổi 45. Và cây trà là cũng vậy. Sau 45 năm, cây trà là không còn ra quả nữa, ngay cả khi bón phân. Et même s'il y a fécondation, il n'y aura pas de fruits. Tất cả các ốc đảo trong sa mạc phía Tây đều nằm trong những vùng lòng trào thấp trên những cao nguyên đá vôi, ở độ cao từ 100 tới 130 mét dưới mực nước biển. Trong địa hình như vậy, nước ngầm thường phun trào. Ban đầu, nước nóng từ sâu dưới lòng đất phun trào một cách tự nhiên. Sau đó, khi nhu cầu của con người tăng lên, người ta cần những giải pháp khác để đảm bảo nguồn cung cấp nước. Ốc đảo là một môi trường tự nhiên được xây dựng bởi con người. Mọi thứ được sắp đặt xung quanh một hệ thống dẫn nước, và việc tổ chức cung cấp nước vẫn là một quy luật ngầm của cuộc sống. Trên ốc đảo Baria có 86 giếng nước được đào bằng máy và 243 giếng nước tự nhiên. Trước năm 1976, trên toàn ốc đảo chỉ có những giếng nước tự nhiên, nhưng việc bơm nước liên tục khiến mực nước giảm. Kể từ đó, người ta bắt đầu dùng máy móc để đào giếng. Pour forer les puits. Những loài cây trong việc là chúng tôi không thể sinh sống được trên sa mạc Sahara. Théodore Monod, một người rất am hiểu về sa mạc nói. Tuy nhiên trên ốc đảo, với sự giúp đỡ của con người, một số loài cây đã có thể sống sót trên sa mạc.
Người ta đã phải đào sâu hơn dưới lòng đất để chạm tới những mạch nước mới. Một số nhà đầu tư thậm chí dự định sẽ khoan sâu 1.200 mét với mong muốn có thể biến đổi cả khu vực rộng lớn khô cằn này thành một vùng đất màu mỡ. Giấc mơ này thường chỉ kéo dài qua một vài mùa ít ỏi. Lớp đất trên sa mạc không thể lưu giữ lại chất gì. Thậm chí, qua hàng thiên niên kỷ, đất đai nơi đây vẫn được canh tác bằng những phương thức giống nhau. Trên tất cả những ốc đảo thuộc Bắc Phi, những cánh đồng được phân chia giống nhau. Từ những mảnh đất nhỏ tới những vườn ươm cây ăn quả và cây trà là, mọi thứ được quy hoạch xung quanh hệ thống tưới tiêu, và việc tổ chức phân chia nước tồn tại như một quy luật ngầm. Tafi, một người dân nơi đây, ông phải tưới nước cho hoa màu thường xuyên, 2 lần một tuần vào mùa đông và hàng ngày vào giữa mùa hè. Đây là một công việc đòi hỏi sự cẩn mẫn mà không máy móc nào thay thế được, và công cụ mà người dân sử dụng cũng không hề thay đổi trong nhiều thế kỷ qua. Mỗi mảnh đất có kích thước khoảng 3 x 3 mét. Tôi sở hữu khá nhiều mảnh đất, khoảng 100 mét vuông cần tưới tiêu ở phía bên này, và một diện tích tương tự như vậy ở phía bên kia. Nghề nông là một công việc khó khăn, nhưng nó đã trở thành nghề nghiệp của chúng tôi và của cả gia đình tôi từ hàng thế kỷ rồi. Công việc nào cũng có mặt trái của nó. Bản thân tôi đã thân thuộc và sẽ luôn gắn bó với nghề nông. Và khi tôi hoàn thành tốt công việc của mình, tôi có thể hy vọng gặt hái được thành quả xứng đáng. Như một thành ngữ đã nói, có công mài sắt, có ngày nên kim. Trong khi đó, bác sĩ Manser tiếp tục làm việc trên các nông trại. Anh luôn sẵn sàng, dù công việc là chữa trị bệnh hay là thụ tinh nhân tạo. Tuy nhiên, có một loài gia súc ông càng ngày ít phải chữa trị, đó là những con lừa. Trong hàng ngàn năm, lừa là phương tiện vận chuyển chính của con người và hàng hóa trên các ốc đảo. Nhưng ngày nay, do hiện tượng toàn cầu hóa, những chiếc xe máy Trung Quốc đã trở thành một đối thủ đáng gờm của loài lừa. Ngay cả giữa trung tâm sa mạc, cuộc sống cũng đang thay đổi. Ốc đảo đang dần phát triển dù bị gián đoạn, nhưng trên những hòn đảo được ban phước này, người ta vẫn nhận thấy một sự thanh bình dễ chịu. Với những con người sống trên sa mạc, khai phá đất đai vẫn là nền tảng để phát triển sự sống. Những người dân này gắn bó mật thiết với nhịp điệu làm việc phụ thuộc vào nắng trời, và vùng đất khô cằn luôn phải cấp nước hay những sự sống cần được bảo vệ. Sa mạc rộng lớn bao quanh và bảo vệ chúng tôi. Đã có những thay đổi, nhưng vẫn rất nhiều người bảo tồn văn hóa và truyền thống của họ. Một ngày cha tôi rời đi đến Cairo, và ông ấy không thể chịu đựng được sự ồn ào xô bồ ở đó. Khi trở về sa mạc, ông nói với tôi rằng nếu tồn tại một thiên đường trên trái đất, đó chính là ốc đảo này. Quả thực, tôi không thể sống ở nơi nào khác ngoài ốc đảo. Tại đây, như một thành ngữ đã nói, tôi như cá gặp nước vậy. Trên mảnh đất của những thầy tu, hồi chuông từ nhà thờ mang một âm hưởng khác biệt. 4 giờ sáng, những tu viện chật kín những người đến cầu nguyện.
2 tiếng đồng hồ sau đó dành cho những bài thánh ca, tụng kinh và cầu nguyện. Lịch sử của Cơ đốc giáo có mối quan hệ chặt chẽ với lịch sử của Ai Cập. Theo như Kinh Thánh, Thánh Gia đã trú ẩn tại Ai Cập sau khi Chúa Giêsu ra đời. Vì thế, đứa con của Chúa đã dành năm đầu tiên của cuộc đời mình tại đất nước Ai Cập. Một vài thế kỷ sau đó, những người Cơ đốc giáo của giáo hội Ai Cập đầu tiên đã lấy việc Thánh Gia tới Ai Cập làm minh chứng cho việc Cơ đốc giáo đã ra đời tại đất nước này. Bên cạnh những ý nghĩa cao thượng của giáo lý, có một điều chắc chắn, qua thời gian, hàng ngàn những thầy tu đã thề sẽ sống tại đây và hiến dâng cuộc đời mình cho sự tĩnh tâm và cầu nguyện. Ngày nay, cuộc sống tại tu viện đang thu hút ngày càng nhiều ứng viên. Khi nhìn lại cuộc sống trước đây của mình, những người đàn ông này quyết định vào tu viện không hề dễ dàng. Cha Iwen là một trong 120 nhà sư của tu viện. Ông đã ở đây 13 năm sau khi sống một cuộc sống khá sôi động trước đó. Tôi sinh ra và lớn lên tại thành phố Mansoura. Tôi đã học tại một ngôi trường đào tạo kỹ sư giao thông. Sau khi nhận được bằng kỹ sư, tôi làm việc một vài năm tại các thành phố Hurghada và Aguna cho một vài công ty kiến trúc khác nhau. Và sau đó, tôi quyết định đi tu bởi tôi muốn dành phần còn lại của cuộc đời mình cho công việc tâm linh. Tôi muốn sống tại một nơi như thế này và cảm thấy rất thoải mái. Là, je suis pleinement heureux et je pense que c'est la meilleure décision que j'ai prise dans ma vie. Một người không tới sa mạc để trốn chạy, ngay cả khi linh hồn của họ có thể tìm được nơi trú ẩn tại đây. Những người Cơ đốc giáo ở các nước phương Đông đã định cư tại đây để cầu nguyện trong một sự tĩnh tâm tuyệt đối. Đạo hồi khi ấy vẫn chưa hình thành và những thầy tu đã về ở ẩn để theo đuổi một cuộc đời khổ hạnh. Trong vòng hơn 16 thế kỷ, gốc gác của họ đã được hình thành tại nơi đây, sa mạc Sete. Ban đầu, họ là những người sống ẩn dật. Sau đó, họ tụ tập lại thành những cộng đồng dân cư. Đến ngày nay, vẫn còn 4 tu viện của giáo hội Ai Cập còn hoạt động trong thung lũng Wadi Nachum. Với những thầy tu trên sa mạc như thế này, việc biệt lập và sống trong những hang động như những người cổ xưa đã trở thành quá khứ. Ngày nay, họ sống cùng với những cộng đồng dân cư khác. Những căn phòng của họ đã tiện nghi hơn rất nhiều, nhưng không kẻ ngoại đạo nào được phép thâm nhập. Họ tuân thủ từng chữ những nguyên tắc của cuộc sống tu hành. Cuộc sống trong tu viện tuân thủ 3 quy tắc: bần hàn, phục tùng và thanh khiết. Sự bần hàn cho phép rũ bỏ mọi thứ. Sự thanh khiết nuôi dưỡng tinh thần và thể xác trong trắng. Sự phục tùng phải được tuân thủ suốt cuộc đời. Những tu sĩ phải đặt mọi quyền quyết định trong tay của cha trưởng tu viện. Sự phục tùng chắc chắn là quy tắc khắt khe nhất. Cuộc sống hàng ngày của những thầy tu diễn ra phía sau những bức tường sừng sững này. Tường được xây nên để giúp đỡ họ trong cuộc tìm kiếm tâm linh và cũng là mục đích cách biệt họ tránh xa thế giới bên ngoài. Trước khi trở thành tu sĩ, những ứng viên phải chứng minh bản thân mình qua một vài năm. Những người mới tu mặc áo choàng màu xanh da trời hoặc màu nâu trong 2 năm đầu, áo choàng màu trắng trong 1 hoặc 2 năm sau đó. Đây là sự phân cấp rất nghiêm ngặt và
chỉ sau khi đã lập lời thề cuối, họ mới được phép để râu Et ce n'est và qu'après tóc. avoir prononcé leurs vœux définitifs qu'ils devront alors se soumettre à laisser pousser barbe et cheveux. Si le couvent de Saint-Bichoy compte 120 moines, Chỉ có il y a 120 également tu pas moins sĩ de trong 400 tu viện personnes Thánh laïques Bichoy, qui y travaillent. cùng với ít nhất là 400 công nhân phi giáo hội tại đây. D'autres Một vài người trong số họ sống ở đây cả năm, một số khác chỉ đến vài tháng một lần. Nous leur donnons du Chúng travail. tôi tạo công Ça ăn leur việc permet de làm gagner cho de họ l'argent pour nourrir leur để famille. họ có thể kiếm tiền nuôi sống gia đình. Ils passent un moment Đôi khi ici, họ dành dans le thời gian ở désert, ngoài sa mạc et ils peuvent également và cũng có participer à thể la tham gia vào gymnastique. cuộc sống tu hành như cầu nguyện, se confesser. xưng tội. Nous les invitons Chúng tôi à mời partager họ cùng notre chia vie. sẻ cuộc sống của mình. champs de céréales, Những plantations cánh đồng lúa mạch, d'arbres, những rừng cây ô liu, haricots. những cây ăn quả, Les cây moines hạt et leurs đậu. employés ont réussi Những à tu sĩ installer de và công nhân của véritables họ cultures đã có au thể bord trồng du lương thực désert. ngay tại rìa sa mạc. La vie en Họ autarcie tự cung tự est cấp faite à trên grande quy échelle. mô rộng lớn. Un monastère Tu viện vận fonctionne hành như comme một công việc entreprise, kinh doanh avec de với rất nhiều multiples hoạt động khác activités. nhau. C'est plus qu'une Nó còn communauté. hơn một cộng đồng, C'est un monde à part, là một thế giới của avec chính ses nó, codes et với son những mật mã organisation. và cách thức tổ chức riêng. Pas de taxes, mais Không également có pas de thuế, profit nhưng đồng individuel. thời cũng không có tư lợi cá nhân. Mọi thứ đều vì lợi ích chung của tập thể. Depuis plus de 16 siècles qu'ils sont installés au même Những thể endroit. tu vẫn ở nơi đây trong hơn 16 thế kỷ qua, nhưng họ chắc chắn đã đi được một chặng đường lịch sử dài kể từ năm 390 sau công nguyên. Le progrès ne les effraie Họ pas. không ngần ngại trước sự Et leurs tiến bộ và những connaissances kỹ năng của họ acquises avant đã được l'entrée rèn au luyện monastère trước khi vào tu sont viện, utilisées được vận pour de dụng nouveaux tốt projets vào de những dự développement. án phát triển tiên tiến. Des techniques modernes Sự kết hợp et un giữa kỹ thuật savoir-faire hiện đại và ancestral kỹ năng được leur truyền ont lại permis từ tổ d'acquérir tiên une đã certaine cho phép renommée. những thể tu gặt hái nhiều danh L'influence des tiếng. chrétiens d'Égypte Sự ảnh hưởng của aussi cơ đốc une giáo tại influence Ai Cập économique. cũng mang ý nghĩa Et kinh sur tế. ce sujet, Và khi les nhắc moines tới ne điều restent này, pas à những l'écart. tu sĩ cũng góp phần trong đó. Bien évidemment, on se sert Tất de la nhiên chúng tôi cũng technologie. áp dụng công On nghệ utilise như des điện thoại téléphones cầm tay portables, hay máy des tính. ordinateurs, et il y Rất a nhiều pas tu mal sĩ de cũng moines sử qui dụng se mạng connectent à Internet. Internet. Hầu hết những tu sĩ Tous đều les có moines học ont fait thức des cao. études supérieures. Ngày nay chúng tôi có thể lĩnh hội công nghệ và không để bị lệ thuộc bởi chính Mais công ce nghệ n'est pas đó. la technologie qui nous Hiểu được maîtrise. sự khác nhau giữa hai điều này là rất quan trọng. Même si depuis longtemps, Ngay cả khi ils ne vivent nếu plus những comme tu des sĩ thuộc giáo hội ermites, Ai Cập không sinh le sống ẩn désert dật tại apparaît đây trong một toujours thời comme gian un dài, élément fort de hình l'engagement. ảnh sa mạc này vẫn khắc sâu trong thiên hướng tôn giáo của họ. Régulièrement, ils s'y retirent, Những tu sĩ thường lui tới đây sống ẩn dật trong vòng một vài ngày hoặc một vài tuần để suy tư và tiếp nối truyền thống của mình. Trên sa mạc, tu sĩ tự biệt lập Le và monde giữ s'isole bỏ et cuộc se sống détache đời de la vie thường. quotidienne. Il ne vit que Những pour cha xứ vẫn dạy rằng Nos pères nous bình ont lặng giữa sa enseigné que mạc la contemplation giải dans le phóng chúng ta désert khỏi nous những vướng éloigne víu de vật toute chất, attache matérielle. giúp chúng ta có thể Et alors làm nous khăng khít pouvons hơn mối mieux quan hệ tinh développer thần notre với các đấng relation thần linh. spirituelle avec Dieu. Bien Tất évidemment, nhiên, une personne một người qui ne không thích nghi s'adapte được pas với au sa désert ne mạc pourra sẽ pas không thể supporter chịu cet đựng sự biệt isolement. lập. Mais en règle Nhưng một cách tổng générale, quát, le désert sa mạc favorise vẫn thúc đẩy cá nhân phát l'épanouissement. On triển. est en paix. Tại đây chúng ta được yên ổn. les moines de Wadi Natroun Những thầy tu connaissent un tại thung lũng véritable Wadena Chun đã thực sự thành Lorsque le công. monastère ouvre Khi le tu viện này mở cửa cho công chúng, đã thu hút một lượng lớn những tín đồ sùng đạo. les moines Những apparaissent thầy comme tu un được xem ciment như de mối cette liên kết trong communauté cộng đồng tín religieuse. ngưỡng này. Leur présence Sự hiện diện demeure xuyên suốt hàng au thế fil kỷ des siècles và sự phản et lại leur với bất công résistance aux được xem như biểu tượng của sự sont bất diệt. perçus comme une forme symbolique d'immortalité. Le nombre de Coptes Thật khó để ước tính số lượng những người thuộc giáo hội cơ đốc Ai Cập.
Theo như chính phủ Ai Cập, con số này là 7 triệu. Nhưng những nhà chức trách tôn giáo đưa ra con số lên tới 12 triệu. Những con số này thường xuyên là chủ đề gây tranh cãi. Nhưng những người Ai Cập theo Cơ đốc giáo luôn mang những nét đặc thù của riêng mình, và đối với họ, việc đến với những tu viện như thế này cũng giống như một cuộc hành hương. Những bài thánh ca Cơ đốc rõ ràng mang một chút âm hưởng của dòng nhạc blues phương Đông, nhưng những tu sĩ không chắp tay khi cầu nguyện. La vie d'un moine n'est pas une vie de Cuộc sống của một thầy tu không phải một cuộc đua, mà là sự khích lệ lẫn nhau. Il n'y a pas de concurrence. Giữa chúng tôi không hề có ganh đua, chỉ có một tinh thần tập thể, nơi ai cũng có thể phát triển cuộc sống tâm linh của riêng mình. Cộng đồng của chúng tôi là một phần của thế giới này, một phần được bảo vệ bởi những đấng tối cao. Không có định nghĩa cụ thể về một cuộc sống thần tiên, chỉ là một cuộc sống nơi bạn cảm thấy đồng nhất với chính mình. Mặc dù khô cằn và tiêu điều, sa mạc cũng có nhiều mặt. Con người sẽ tìm được sự tha thứ tại đây, với điều kiện anh ta sẵn sàng nhún nhường trước sức mạnh tàn khốc mà vĩ đại của thiên nhiên. Là một chặng không thể tránh khỏi trên hành trình buôn bán, sa mạc phía Tây là một nơi khắc nghiệt và kém thân thiện, nhưng lại thu hút sự chú ý. Đây là vùng đất ẩn chứa những điều thần bí, và là nơi những người muốn thưởng ngoạn tìm kiếm sự thuần khiết. Cảnh quan nơi đây cũng là địa điểm lý tưởng cho những kẻ thích phiêu lưu trong hành trình chinh phục những chân trời rộng lớn. Không ai biết tên thật của người đàn ông này, nhưng biệt danh của ông thì rất nổi tiếng. Fenouil là một người thích sa mạc và dành niềm yêu thích đặc biệt với sa mạc phía Tây. Trong hơn 30 năm qua, ông đã vượt qua sa mạc này bằng nhiều cách khác nhau. Ban đầu, ông tổ chức và chỉ huy những đoàn người vượt sa mạc. Nhưng sau đó, khi tinh thần đua tranh của ông vơi dần, ông vẫn bị cuốn rũ sâu sắc bởi phong cảnh này. Đối với những người Ai Cập cổ đại, sa mạc hình thành ngay sau ốc đảo cuối cùng, và đánh dấu sự kết thúc của vương quốc sự sống và sự khởi đầu của lãnh địa chết chóc. Giữa ranh giới này là một vùng đất không một bóng người, nơi mà bạn có thể bị mắc kẹt một ngày nào đó. Người ta phải rất thận trọng với sa mạc này, bởi nó khó có thể đi qua được. Sa mạc này ẩn chứa cả sự sống và cái chết, và gợi chúng ta nhớ tới sự mỏng manh và vẻ đẹp của loài người. Vượt qua sa mạc luôn là một cuộc phiêu lưu thực thụ. Bạn không được phép quên điều gì: khí đốt, nước, thức ăn, dụng cụ. Nhưng trên tất cả, bạn không thể khởi hành với chỉ một phương tiện. Hỏng máy ở giữa sa mạc có thể khiến tình hình trở nên nghiêm trọng. Đây là một nghi thức quen thuộc trên sa mạc Sahara, với mục đích giúp lốp xe đồng điệu với những bước chân của con lạc đà. Chúng tôi xì hơi trong lốp xe ra còn 800 gram áp lực, khiến nó rải ra và tiếp xúc nhiều hơn với mặt đất. Sa mạc giống như một đại dương đặc quánh, có rất nhiều điểm tương đồng giữa biển và sa mạc. Những đụn cát nối nhau trên sa mạc tựa những đợt sóng cuồn cuộn trên biển. Và thay vì lái xe, bạn sẽ cảm nhận bản thân mình đang lênh đênh trên một con tàu vượt biển khi tham gia một chuyến hành trình xuyên sa mạc. Bạn cần nhìn nhận những cồn cát như một thứ gì đó dễ thay đổi, một thứ gì đó di chuyển và đổi chỗ liên tục. Đó là điều mang lại cho bạn cảm giác về sự vô tận.
Chúng ta đang ở trên cồn cát Gớt Abu Muharrik, cồn cát không thể vượt qua. Abu có nghĩa là người cha, nhưng người mẹ có lẽ là một tên gọi phù hợp hơn, bởi danh từ này thể hiện nét đẹp và thiêng chức của người mẹ và gợi ta nhớ đến sự bao la rộng lớn của mẹ biển cả. Cồn cát trải dài hơn 550 km và là cồn cát dài nhất của Ai Cập, của sa mạc Sahara và có lẽ là của cả thế giới. Tôi có thể khám phá cồn cát này mà không biết chán. Đi bằng chân như loài lạc đà, đi bằng xe máy hay ô tô đều mang lại cho tôi những niềm vui thích sâu sắc theo nhiều cách khác nhau. Tồn tại trên một sa mạc nghĩa là bạn phải lựa chọn con đường đi, học hỏi qua những thử thách và đánh giá chúng đúng mức. Des centaines de kilomètres plus au sud, une sorte Hàng trăm de quai km về permet de phía passer nam, entre les vagues de dunes một et hành de trình dẫn rejoindre bạn un qua site những dải étonnant. cồn cát để đến với một địa điểm Arpenter thú le vị khác. désert libyque avec Fenouil, c'est partir à la Và chúng tôi découverte bắt gặp một d'espaces hiện tượng aussi grandioses que mà le không ciel. ai có thể tưởng tượng Et là, sẽ gặp c'est phải tại đây. l'observation d'un phénomène que nul n'imaginerait trouver ici. Chúng ta đang ở trong hang đá vôi duy nhất trên sa mạc Sahara. Bạn có thể nhìn thấy những khối thạch nhũ lớn. Những khối đá bên dưới đã được chôn vùi dưới cát trong hàng ngàn năm. Điều này chứng tỏ sa mạc Sahara đã một thời xanh tốt. Hang động này là một trạm chuyển tiếp bắt buộc cho những đoàn lữ khách bởi hai lý do. Một lý do quan trọng là trong hang có nước, và lý do khác là hang này ở cách chặng đường nơi những con lạc đà có thể vượt qua những cồn cát 15 km. Một nhà thám hiểm người Đức đã phát hiện ra hang động vào năm 1873, nhưng đã không đánh dấu lại vị trí địa lý của nó. Nhiều năm sau đó, vào năm 1991, một nhà thám hiểm người Đức khác đã lại tìm ra hang động, nhưng lúc này nước đã sút hết. Parcourir le désert, Di chuyển trên sa c'est mạc affronter đồng nghĩa với việc đương đầu với những c'est bí ẩn. chercher des repères au Phải milieu tìm du kiếm vide. những cột mốc giữa khoảng không trống rỗng. Phải cảnh giác với cả những gợn sóng cát nhấp nhô dù nhỏ nhất, bởi chúng có thể biến thành một chiếc bẫy bất cứ lúc nào. Để vượt qua an toàn đòi hỏi những am hiểu tường tận về sa mạc. Une mauvaise Một estimation tính toán et sai la voiture và chiếc xe s'arrête. đột ngột dừng lại. Dans le deuxième véhicule, Trên chiếc xe thứ Karim, hai, le second Karim pilote, là người lái, Rojdi, le mécanicien, Rudy là thợ máy et Saïd, và le Saïd cuisinier đầu sont bếp en lice. đều đang gặp khó khăn. 3 fois, 5 fois par Cứ từ jour, 3 đến 5 il lần faut một se ngày, sortir họ lại phải mutuellement giúp le đỡ pied người de kia ça. thoát khỏi những cái bẫy trên cát như thế này. Karim, thông báo cho chúng tôi khi bạn đã ổn nhé. Được rồi, chúng ta đi thôi. Karim nghiên cứu về cát. Anh là một người tuyệt vời, luôn bình tĩnh. Toujours cool. Được rồi, khen thế là đủ rồi. Khi bạn di chuyển trên cát, bạn cần đến hai phương tiện, bởi bất cứ ai cũng có thể gặp rắc rối. Bạn có thể vui đùa sau khi đã xong việc, nhưng trước đó thì không được phép. Bạn không thể biết điều gì có thể xảy đến với mình. Rien ne prédisposait Fenouil đã không dự định trở thành một chuyên gia về sa mạc. Ông có một bằng về triết học và trở thành một nhà báo.
Khoảng 40 năm trước, khi đang viết về một câu chuyện tại nước Algerie, ông cảm nhận được nét tao nhã và phóng khoáng của những cồn cát chảy. Kể từ đó, tình yêu của ông dành cho sa mạc ngày càng mãnh liệt. Tại đây, tôi cảm thấy mình đang ở điểm khởi đầu của thế giới. Đá và những bãi cát mịn ẩn chứa một điều gì đó kỳ bí. Những viên đá đang lăn lại gần nhau hơn, khiến xe chúng tôi dễ bị chật bánh. Nhưng cảm giác này thật tuyệt vời. Và mỗi khi gió thổi, gió len lỏi trong những viên đá, làm biến chuyển những cồn cát theo những cách hoàn toàn khác. Cũng giống như khi bạn đang ở trên biển vậy, bạn cần cẩn trọng khi đang ở dưới những bãi đá ngầm và những xoáy nước. Trên sa mạc, bạn cũng có thể gặp phải những xoáy cát, và đôi khi bạn còn gặp những chỗ lõm sâu khá nguy hiểm. Tôi đã khám phá ra nơi này, có thể hơi tự phụ khi dùng từ khám phá. Chỉ đơn giản là dường như chưa có ai từng đi qua con đường này, không hề có những ụ đá hình tháp hay những cột mốc đánh dấu đường. Vì vậy, tôi đã chọn con đường này và tôi đặt tên của đó là Vịnh Hạ Long của sa mạc. Đã làm thay đổi cách những cơn gió thổi trên những đụn cát. Những đụn cát tách nhau ra và liên tục di chuyển, cho thấy những hạt cát băng qua những đảo nhỏ, tự như những dòng hải lưu len lỏi qua những bãi đá trên Vịnh Hạ Long ở Việt Nam. Những hạt cát lại tiếp tục hành trình của chúng. Quang cảnh này thật đặc biệt. Ngay khi màn đêm buông xuống, nhiệt độ cũng giảm. Bạn phải dựng lều xong trước khi mặt trời lặn, nhóm lửa để Saïd nấu ăn với chiếc đèn đốt khí ga. Ngồi lại với nhau như những người bạn, chúng tôi nói chuyện về lý do đã đưa mình tới đây. Phải nói rằng chúng tôi hơi điên một chút. Ngày xưa, một người có thể yêu sa mạc, khi đó là kế sinh nhai của anh ta. Tôi muốn nói tới những đoàn người đi buôn vượt sa mạc. Nhưng khi bạn muốn từ bỏ sự văn minh và tiện nghi để kiếm tìm những nguy hiểm và cảm giác dùng mình, cùng với đó là tình yêu thiên nhiên, điều đó hoàn toàn không dựa trên lý trí. Đó là đam mê, cũng giống như đam mê với đại dương và những ngọn núi. Bạn chấp nhận những khó khăn, bởi không cần biết bạn di chuyển bằng cách nào. Sớm hay muộn, sa mạc rộng lớn này cũng sẽ mang lại những rắc rối cho bạn. Tôi thích sa mạc phía Tây, bởi đây là sa mạc hoang dã nhất, với bãi cát trải rộng nhất. Không chỉ có những truyền thuyết, mà còn có những câu chuyện thật từ chính những nhà thám hiểm khám phá sa mạc này. Đây cũng là sa mạc với cảnh quan biến đổi đa dạng nhất mà tôi từng biết. Đôi khi, gió và cát tạo nên những gò nhỏ có hình dáng kỳ lạ, những đụn cát với những đường cong hoàn hảo, hay những lớp đá như được điêu khắc. Để đương đầu với thiên nhiên hoang dã như vậy, bạn cần am hiểu tường tận về sa mạc, cùng với đó là cả sự bất cần và liều lĩnh. Đây là con đường duy nhất. Cái rãnh này có độ sâu hơn 120 mét.
Karim, tôi nghĩ anh có thể chuyển về số 3, sau đó là số 2. Ở đây có một cái bẫy điển hình. Khi bạn thấy một đụn cát với sườn xếp hơn bình thường, bạn phải cẩn thận để không va vào đá. Chúng tôi đã từng mắc những sai lầm ngớ ngẩn trên sa mạc, và tôi phải thú nhận rằng đầu tiên tôi đến đây mà không có chút ý niệm gì. Tôi sống sót nhờ học hỏi từng chút một. Khi vượt qua những đụn cát, tôi không bao giờ được phép chủ quan, mà phải tìm hiểu, đánh giá, nghĩ tới mọi khả năng. Bị thiêu đốt khi mặt trời lên cao hay lạnh cóng vào giữa đêm khuya. Sa mạc là vùng đất khắc nghiệt. Có người nghệ sĩ nào có thể gợi lên những sắp xếp kỳ diệu đến thế, nơi mà chỉ ánh sáng thôi đã có thể thay đổi hoàn toàn khung cảnh, nơi mà một đợt nhấp nhô dù nhỏ nhất cũng có thể phá vỡ những đường cong đang chảy tràn của một đụn cát. Trên sa mạc, bạn chắc chắn được chứng kiến những cảnh quan ấn tượng, cảm động hay chán nản. Tất cả phụ thuộc vào tâm trạng của lữ khách. Rất nhiều điều tốt đẹp được viết nên đã lấy cảm hứng từ sa mạc. Nhưng câu chuyện yêu thích nhất của tôi là của tiểu thuyết gia Honoré de Balzac về một người lính già dưới thời Napoleon kể cho những người cháu của ông về một chiến dịch mà ông tham gia tại Ai Cập. Người cháu liên tục ngắt lời và hỏi ông, sa mạc trông như thế nào ạ? Người lính tìm từ để diễn tả và cuối cùng nói, sa mạc là chốn linh thiêng trước khi con người xuất hiện. Cháu không cần phải là một tín đồ để có thể cảm nhận được sự linh thiêng của sa mạc. Ngay khi cháu nhìn thấy nó, cháu sẽ nhận ra đây là một vùng đất nguyên sơ chưa chịu bất cứ tác động nào của con người, dù tốt hay xấu. Sau 5 ngày chỉ thấy toàn sa mạc, dấu hiệu của sự sống lờ mờ hiện lên như một ảo ảnh. Khu thành cổ xa xôi đã chìm vào quên lãng này là vết tích của quãng thời gian khi cuộc sống đã thực sự tồn tại nơi đây. Điều gì đã xảy ra? Tại sao người ta lại xây dựng pháo đài này? Và tại sao lại ở đây, ở nơi hoang vắng này? Đây là pháo đài lớn nhất được xây dựng trong thời kỳ thuộc địa La Mã. Khoảng 2.000 năm trước, người La Mã đã chiếm giữ Ai Cập trong vòng 400 năm. Và pháo đài này đã từng được sử dụng để bảo vệ những đoàn người buôn bán và là nơi đóng quân của nhiều đơn vị quân sự La Mã chủ chốt. Nơi này mang tên Al-Dabadib, có nghĩa là giếng bỏ cạn, nhưng nó bị bỏ hoang từ 500 năm trước do giếng đã cạn nước. Sau đó nước xuất hiện trở lại Khaga, ốc đảo lớn nhất ở Ai Cập, còn pháo đài thì vẫn bị bỏ hoang. Pháo đài này có thể là nơi cuối cùng quân đội của vua Cambyses từng đi qua. Tôi nói có thể, nhưng những nhà khoa học có vẻ đồng tình như vậy. Những dấu vết cuối cùng của quân đội được tìm thấy ở đây. Vào năm 525 trước công nguyên, vua Cambyses, vị vua quyền lực của xứ Ba Tư, sau khi đã chinh phục phần lớn Ai Cập, cử quân đội của mình tới ốc đảo Siwa để khuất phục đền thờ thần Amun. Nhưng một sự kiện hiếm có trong lịch sử đã xảy ra. Đội quân 50.000 người đã biến mất.
Trong một thời gian dài, người ta đã nghĩ điều này chỉ là một huyền thoại. Nhưng hiện nay, những nhà sử học đã biết rằng quân đội của vua Cambyses bao gồm 50.000 người, đội quân lớn nhất thế giới vào thời điểm đó. Nhà sử học Herodot ghi lại rằng đội quân bị chôn vùi trong một trận bão cát kinh hoàng. Ý tưởng này đã được sử dụng trong một bộ phim Bệnh nhân người Anh. Một giải thích khả dĩ hơn cho rằng đội quân đã mắc lỗi định vị và bị lạc. Sau đó họ đã chết vì khát, vì họ không thể trở lại hay đến được ốc đảo Siwa. Vì không có dấu vết nào của đội quân được tìm thấy, họ chắc hẳn đã bị chôn vùi bởi một trong những đụn cát khổng lồ trên sa mạc. Trong hơn một thế kỷ, những nhà sử học đã tìm kiếm dấu vết của đội quân này. Và vào tháng 10 năm 2009, những nhà khảo cổ học gợi ý phát hiện vết tích của một thứ rất có thể là một phần của đội quân vua Cambyses nổi tiếng này. Sau 25.000 năm, sự bí mật bí ẩn có thể được giải đáp. Cho mãi đến gần đây, người ta mới quan tâm tới sa mạc. Khi chỉ có những đoàn thương gia vượt sa mạc, không một ai hay hầu như không một ai mạo hiểm vượt ra khỏi hành trình lạc đà. Cho mãi đến đầu thế kỷ thứ 20, những nhà thám hiểm đầu tiên mới bắt đầu mạo hiểm với sự có mặt của những chiếc ô tô. Những cuộc thám hiểm khoa học khi ấy đều nhằm tìm kiếm ốc đảo bị thất lạc có tên là Zerzura. Thiên đường trên mặt đất này là một thành phố được bao bọc giữa những vách đá dựng đứng, và truyền thuyết về ốc đảo thất lạc vẫn còn giữ nguyên những điều bí ẩn của nó. Chúng ta đang ở trên một trong những con đường lịch sử đầu tiên dành cho xe hơi. Nó được xây dựng giữa những năm 1925 và 1930 bởi người Anh và những công nhân theo đạo Hindu. Vì những người Ai Cập không muốn đến sa mạc để đập đá, con đường nhanh chóng bị bỏ hoang do bị cát bao phủ và đi vào quên lãng khi một con đường mới được xây dựng bao quanh các ốc đảo. Bạn có thể cảm thấy mình đang chu du tới một miền đất kỳ diệu, một ốc đảo bị thất lạc, nơi mà những dấu vết của văn minh, những cột mốc, nhưng không hề có xe cộ. Mọi thứ đã bị gió xóa sạch. Đây là một đụn cát hình lưỡi liềm tuyệt đẹp. Đụn cát này có 3 đặc điểm. Nó là đụn cát di chuyển nhanh nhất thế giới. Nó có hình lưỡi liềm và có 2 đỉnh chuyển động. Trung bình, một đụn cát hình lưỡi liềm có thể di chuyển từ 5 tới 12 mét một năm, nghĩa là 75 mét một thế kỷ. Hơn thế nữa, nó còn có thể tạo ra những đụn cát khác. Trên một đỉnh, một đống cát nhỏ xuất hiện và sau đó phát triển tiếp thành một đụn cát hình lưỡi liềm khác. Vùng đất khắc nghiệt này dường như đang thở, như thể sa mạc Sahara là nơi sản sinh ra thế giới khoáng vật. Sau nhiều ngày di chuyển, sau khi hoàn thành một vòng từ đông sang tây, giữa một sa mạc luôn biến đổi, cuối cùng Phonoin đã đến được nơi anh cho rằng đẹp nhất từ trước tới nay, biển cát lớn. Một cách bất ngờ, sự vô hạn dường như đã nằm trong tầm tay. Tôi say mê những cảnh đẹp này không biết chán. Cảm giác mới lạ như đang quay trở lại điểm khởi đầu của thế giới. Tôi cảm thấy bản thân mình được tái sinh. Khó có ai không cảm thấy xúc động khi đứng trước những cồn cát chảy trên sa mạc. Mọi người đều được tự do tìm kiếm điều mình muốn trên sa mạc. Tôi không đến đây để tìm sự biệt lập. Tôi yêu quý gia đình và bạn bè mình. Nhưng khi đến sa mạc, tôi có thể tận hưởng cảm giác trái ngược hoàn toàn. Khi tôi ở trong thế giới văn minh, tôi đọc những tờ báo buổi sáng sớm hay tối muộn để thu thập tin tức. Nhưng khi đến với sa mạc, tôi không biết một tin tức nào trong vòng 1 tháng. Tôi trở lại và chỉ hỏi những ai đã ra đi,
Không phải vì tôi không có trái tim, chỉ là tôi cảm nhận được rằng thế giới chưa biến đổi nhiều. Vẫn chỉ là ngần ấy những thương cảm, ngần ấy những hạnh phúc, ngần ấy những vẻ đẹp. Tôi đã tận hưởng được vẻ đẹp và sự thanh bình của sa mạc, những điều đã giúp thanh lọc tâm hồn tôi. Người đàn ông này đã tìm được đường đến nơi mà trên thực tế những con đường không hề tồn tại. Sa mạc khiến tôi nghĩ tới một bài hát huyền bí của người Tuareg trên sa mạc Sahara với câu hát: người đàn ông đã chết vì tình yêu rộng lớn, cần sự khoan dung bao la. Chỉ có tình yêu nồng cháy và sa mạc mới có thể truyền cảm hứng cho một câu hát như vậy.